Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem trước cái bản đồ biển ở cấp độ 4. Ok. Rồi, đây là màn hình chào mừng khi chúng ta tham gia vào thành phố biển ở cấp độ 4. Một cái màn chào mừng rất đẹp và mình đánh giá cái sự nỗ lực rất lớn của nhà phát hành. Ở đây chúng ta còn có rất nhiều các thông tin khác để các bạn có thể tham khảo. Trước tiên chúng ta sẽ cùng xem qua cái phần nhiệm vụ. Ở đây chúng ta sẽ có hai loại nhiệm vụ là nhiệm vụ dành cho chỉ huy và nhiệm vụ dành cho các phe của mình. Nhiệm vụ cho chỉ huy thì chúng ta sẽ có các loại nhiệm vụ tiêu diệt các đơn vị hắc quạ ở trên bản đồ hoặc là các lô cốt của hắc quạ ở trong bản đồ biển, nhiệm vụ thu thập tài nguyên trên bản đồ và loại nhiệm vụ tiêu diệt lính dự bị của đối phương vẫn là 25.000 lính dự bị. Và ngoài ra chúng ta còn có thêm một nhóm các nhiệm vụ khác liên quan đến điểm cống hiến của cá nhân chúng ta cho cái phe mình đang tham chiến, với điểm tối đa là 1,2 triệu điểm. Chúng ta sẽ nhận được các vật phẩm như thế này, bao gồm là buji dành cho các đơn vị hải quân. Đối với nhiệm vụ của phe, chúng ta cũng có những nhiệm vụ liên quan đến chiếm đoạt các công trình ở trên bản đồ. Và mỗi một công trình sẽ cung cấp thêm cho chúng ta những vật phẩm phần thưởng rất có giá trị như thế này. Đó. Thì cái này thì mình thấy là nó khá giống với các bản đồ thành phố cấp độ 4 ở trên đất liền khác thôi. Ngoài ra chúng ta sẽ có thêm một cái phần là điểm phe. Cái phe của chúng ta đạt được điểm 100 điểm thì toàn bộ các thành viên sẽ nhận được những vật phẩm như thế này. Khá là giá trị nhỉ. Ok, rồi phần tiếp theo là nhiệm vụ Conquest ở trên bản đồ biển thành phố cấp độ 4. Thì cái này mình thấy là nó khá giống với các cái bản đồ cấp độ 4 khác thôi. Nhiệm vụ của chúng ta sẽ phải tiêu phí hoặc là phấn đấu để đạt được top thứ hạng cao. Và thứ hạng càng cao sẽ cho chúng ta phần thưởng càng lớn. Cái sự kiện này nó sẽ diễn ra theo ngày ở trong cái quá trình chúng ta tham gia vào bản đồ cấp độ 4. Rồi, ở trong bảng xếp hạng này chúng ta có thêm những sự thay đổi mới. Đầu tiên là bảng xếp hạng đóng góp của chỉ huy. Bảng xếp hạng đóng góp này chúng ta có thể kiếm được bằng cách tiêu diệt lính dự bị của đối phương. Đấy, hoặc là bị mất lính dự bị của chúng ta. Hoặc là tiêu diệt các đơn vị hắc quạ ở trên bản đồ đều có thể nhận được các cái điểm cống hiến này. Thì thì người chơi mà có điểm cống hiến càng cao thì chúng ta càng có được cơ hội nhận được phần thưởng rất lớn. Ở đây các bạn có thể xem được phần thưởng là dành cho cái phe thắng cuộc nhá, là từ người thứ 1 đến người thứ 10 trong bảng xếp hạng sẽ nhận được các phần thưởng rất giá trị như thế này. Còn bên này là phe thua cuộc. Rồi chúng ta cũng có bảng xếp hạng điểm đóng góp của từng liên minh trong cái phe đó. Thì mỗi một liên minh khi được đóng góp thì chúng ta được xếp hạng, và các thành viên của liên minh đó cũng sẽ nhận được những phần thưởng như thế này khi mà kết thúc sự kiện. Và cũng có một bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu. Thì phần thưởng của bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu sẽ được chuyển đổi từ các cờ lê của lục quân, không quân sang cờ lê của hải quân. Và cấu kiện tinh chế cũng của không quân hoặc là của hải quân, chúng ta được chọn một trong hai. Khá là hấp dẫn nhỉ. Thì cái điểm cỗ máy này chúng ta chỉ có thể kiếm được bằng cách tiêu diệt đơn vị lính dự bị của đối phương thôi. Rồi, xem qua về cửa hàng của bản đồ biển. Trong cửa hàng này thì chúng ta có thêm cấu kiện tinh chế của hải quân và cờ lê bánh răng đầu đạn cũng của hải quân được bổ sung thêm vào kho hàng này để chúng ta có thể sử dụng tiền sự kiện để mua. Giới thiệu qua một chút về cái chế độ chiến đấu ở trên bản đồ biển thành phố cấp độ 4. Chúng ta sẽ được chia làm hai phe, phe xanh và phe đỏ. Nhiệm vụ của chúng ta là sẽ phải khiến cho cái phe của mình kiếm được nhiều điểm nhất có thể. Và liên minh mà cái nhóm đội nào mà có cơ hội có sở hữu nhiều điểm nhất sẽ là đội được coi là giành chiến thắng sau khi kết thúc mùa giải. Đấy. Thì việc mà chúng ta chiếm hữu các công trình nó sẽ cho chúng ta các điểm khác nhau. Và thành viên của các phe đó dựa trên điểm đóng góp
dựa trên khả năng đóng góp của mỗi thành viên sẽ được phân chia thứ hạng và phân phát phần thưởng. Ở trên bản đồ biển thành phố cấp độ 4 này nó sẽ chia ra làm các vùng chiến sự khác nhau, và mỗi một vùng chiến sự sẽ yêu cầu số lượng vé để tiến vào vùng chiến sự này khác nhau. Cái vé này nó giống như lệnh không vận của chúng ta, nhưng mà nó được giới hạn bởi số lượng. Mà tối đa chúng ta sẽ chỉ có 3 cái lượt không vận để nhảy, và mỗi 24 giờ thì nó sẽ hồi cho chúng ta một lượt. Và sau này cứ quá trình tham gia vào cấp độ 4 nó mở lần lượt từng công trình một thì chúng ta sẽ được gia tăng cái giới hạn số lượng vé này để các bạn có thể di chuyển khắp bản đồ một cách dễ hơn. Ở trên bản đồ cấp độ 4 này mình cũng đã giới thiệu trước với các bạn rồi là chúng ta có thêm một cái tính năng là sử dụng các lệnh không vận để đáp xuống các vùng đất của đồng minh ở trên bản đồ. Nhưng chúng ta sẽ không thể dựng được căn cứ mà chỉ có thể bò được thôi. Thay vì là chúng ta phải sử dụng các cái chế độ tấn công bất ngờ giống như ở các bản đồ thành phố cấp độ 4 khác thì chúng ta mới có thể nhảy được. Nhưng hiện tại thì trò chơi này cho chúng ta linh hoạt hơn một chút nữa. Rồi, về vòng đấu giới hạn thì nếu như các bạn tham gia vào vòng đấu giới hạn thì chúng ta sẽ có những cái giới hạn như sau. Cái luật giới hạn thì nó cũng giống như ở bản đồ cấp độ 4 khác, nhưng ở đây chúng ta sẽ có thêm giới hạn về các đơn vị tàu chiến. Thì hiện tại trò chơi game mới đang giới hạn ở cấp độ như thế này. Còn sau này thì mỗi một máy chủ, mỗi một người chơi khi nâng cấp quân đội của mình lên cao hơn thì khả năng nó sẽ mở khóa cái giới hạn mốc trần giới hạn này lên cao hơn nữa. Thì lúc đó thì chúng ta sẽ tính tiếp. Thì cái luật giới hạn này thì mình thấy nó khá là giống với các cái giới hạn khác ở trong bản đồ cấp độ 4 khác rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng tiến vào chiến trường để xem bản đồ, đánh giá qua về bản đồ biển của thành phố cấp độ 4 Aegean Sea. Rồi ok. Rồi ở đây thì khi mà các bạn tiến vào chiến trường này thì nó sẽ có một bảng thông tin giới thiệu liên quan đến khả năng giới hạn của các đơn vị. Có nghĩa rằng nếu như các bạn vượt quá cấp độ đơn vị hoặc là vượt quá cấp độ sao thì nó sẽ chỉ tính cái cấp độ cao nhất của chiến trường. Ví dụ như chiến trường mình đang tham gia là cấp độ sao là 8.0 và level tối đa là 180. Còn nếu như mà mình có cơ hội vượt quá cái mức này là nó sẽ không tính nữa. Ok. Rồi đánh giá trước về tổng quan về bản đồ trước đi, để chúng ta có một cái nhìn khách quan và xem trước cái phần xây dựng cũng như là phần di chuyển quân đội của các bên như thế nào. Đó. Thì như mình đã giới thiệu ở trong video clip gần nhất là chúng ta sẽ có 4 khu vực xuất phát. 4 khu vực xuất phát ở các góc sẽ có 2 vùng an toàn, và 2 vùng an toàn này sẽ được chia đều cho 2 phe, mỗi phe chiếm giữ một vùng an toàn, và mỗi một vùng an toàn này sẽ được phân phát cho những liên minh tham gia vào bản đồ này bằng cách là chủ những cái người mà tạo ra cái phe đó, cái người đứng đầu cái phe đó sẽ sắp xếp các liên minh vào vị trí xuất phát khác nhau để từ đó lấy ra được lợi thế dành cho phe mình. Nó không phải là sự ngẫu nhiên của hệ thống như các bản đồ cấp độ 4 trước nữa, mà bây giờ cái đội trưởng của cái phe đó có thể phân phát liên minh nào nằm ở góc nào của bản đồ. Mình đánh giá đây là một trong số những tiến bộ rất lớn của đội ngũ nhà phát hành để đem đến trò chơi chiến thuật hơn nữa. Thì như các bạn thấy ở đây là cái đồng minh của mình đều nằm ở 4 góc, như thế này và chiến đấu với nhau. Thì chúng ta sẽ xem ở trên đất liền các liên minh này sẽ di chuyển được như thế nào. Thì hiện tại là mình chuyển sang cái chế độ chiến đấu này, các bạn có thể nhìn thấy là trên đất liền là lục quân vẫn có thể di chuyển và chiến đấu được. Còn ở phần biển chúng ta sẽ phải sử dụng các đội hải quân để tiến ra biển và chiếm giữ các công trình trên biển này. Ở trên đất liền chúng ta có một tòa công trình, mình kiểm tra xem. Đây, tòa công trình này sẽ cho chúng ta 10 điểm cho cái phe chiếm đóng và phần thưởng, số lượng ô phần thưởng đặc biệt trên cái này. Mình cũng chưa biết cái ô phần thưởng đặc biệt này nó có nghĩa là gì, thì có lẽ là đợi phần tiếp theo để mình tìm hiểu thêm nhé. Rồi chúng ta sẽ xem qua các công trình khác trên biển. Đầu tiên là ngọn hải đăng. Ngọn hải đăng này cung cấp cái gì? Ngọn hải đăng này sẽ cung cấp điện cho bên
chiếm đóng là 3%, thêm 1 điểm phe tham gia là 1 điểm, thêm 1 phần quà, ô nhận phần thưởng. Đặc biệt là thêm 4 ô nữa. Lợi ích này sẽ không được cộng dồn nếu như mà liên minh chúng ta chiếm quá nhiều hải năng trên bản đồ. Nó chỉ được cộng cho chúng ta các cái điểm chiếm đóng thôi. Còn ô phần thưởng là sẽ không nhận được điểm phạt. Ở đây cái công trình Marine Base này sẽ cho cái phe của chúng ta thêm 10 điểm nữa. Ơi, đang thu âm, cứ ăn đi. Đây là pháo đài. Pháo đài này sẽ được mở khóa sau 5 ngày nữa. Pháo đài này cung cấp cho chúng ta tốc độ khai thác là 5%, tốc độ 3%, thêm cái điểm cho phe chiếm đóng là 2 điểm và phần thưởng đặc biệt, ô phần thưởng đặc biệt thêm 1 ô nữa. Bên trong này vòng 2, bên trong vòng 2 này sẽ có một cái Entrepot. Cái Entrepot này cung cấp cho chúng ta ngân quỹ theo ngày là 2,5 triệu ngân quỹ, đồng thời thêm điểm chiếm đóng của cái phe là 2 điểm và 1 ô nhận phần thưởng đặc biệt, một ô nữa. Mình cũng chưa biết là cái ô nhận phần thưởng đặc biệt này nó là cái gì. Thì đây là vòng 2. Vòng 2 này chỉ có thể tiến ra vòng 2 khi mà chúng ta đợi thời gian mở thôi nhỉ. Rồi chúng ta sẽ xem cái phòng thí nghiệm chiến tranh. Phòng chiến tranh khá là xa. Phòng thí nghiệm chiến tranh này sẽ tăng tốc độ quân đội thêm 10% điểm của phe này, thêm 2 điểm nữa. Và cái phòng thí nghiệm chiến tranh này sẽ mở sau 3 ngày chiến đấu. Và như các bạn có thể thấy ở đây là ngay chúng ta không thấy có một cái phần giới hạn nào cả ở trong cái vùng số 1 này. Có nghĩa rằng là ở tất cả 4 góc chúng ta đều có thể di chuyển được thì phải. Đều có thể di chuyển được, đều di chuyển được bằng cách là bò thủ công, và đồng nghĩa với việc là chúng ta có thể bò sang phần bên kia của bản đồ như thế này và chiến đấu với lại các liên minh khác trên bản đồ, không có bất cứ một cái cản trở nào. Mình cũng chưa rõ là sẽ ra sao nếu như cái liên minh của mình xây xuất phát ở góc này nhưng mà lại xây dựng lại bản lệnh ở góc bên này thì sao? Cái này thì mình cũng chưa rõ được, bởi vì không phải là các sĩ quan xây dựng ở bản đồ này chưa rõ, nhưng mà mình nghĩ là không có bất cứ một cái giới hạn nào cả. Thế thành ra là khả năng có xây dựng được. Đây, nếu như xây dựng được ở đây thì tuyệt vời quá nhỉ. Và các bạn hoàn toàn thấy là chúng ta đều có thể xây dựng được ở trên biển bằng cách đưa các căn cứ hải quân của chúng ta vào các ngôi làng trên biển giống như là các bản đồ bình thường thôi, không có gì khó cả. Rõ ràng là khi mà chúng ta đáp căn cứ ở trên đất liền thì chúng ta sẽ sử dụng được lục quân, còn đáp căn cứ ở dưới biển thì chúng ta sẽ chỉ sử dụng được hải quân thôi. Ok, rồi vào vùng tiếp theo xem tòa nhà lô cốt này cộng cho chúng ta cái gì. Tòa nhà lô cốt này sẽ cộng cho độ bền căn cứ thêm 5% và tốc độ hồi phục độ bền của căn cứ thêm 5% nữa, và điểm cho cái phe này là 2 điểm. Đó. Sau chỉ mở sau 11 ngày nữa khi chúng ta tiến vào chiến trường. Và trong vùng số 3 này, mình gọi là vùng số 3 bởi vì là chúng ta còn có vùng 1 bên ngoài, sau đó vùng 2 là cái màu đậm hơn, và vùng 3 này. Vùng 3 này thì không có một cái giới hạn nào cả khi mà chúng ta tiếp cận vào cái căn cứ trung tâm của ác quạ nằm ở chính giữa của bản đồ. Ở đây mình thấy có một cái phần thiết kế bản đồ khá là cân đối ở tất cả các góc. Trong này thì chỉ có 2 cái công trình liên quan đến nhà máy vũ khí. 2 công trình này sẽ cho chúng ta 30 cái mảnh cấu kiện 5 sao để mở ra các đơn vị 5 sao. Đồng thời cho phe chiếm đóng thêm 3 điểm nữa và phần thưởng ô, phần thưởng đặc biệt thêm 2 nữa. Và cái tòa công trình này sẽ được mở sau 12 ngày, tức là sau khi mở tòa lô cốt 2 ngày là chúng ta có cơ hội sở hữu được chiếm đóng được cái phòng thí nghiệm cái nhà máy vũ khí này. Rồi còn trung tâm của bản đồ này thì sẽ cho cái phe chiếm đóng thêm 25 điểm nữa và cái ô phần thưởng đặc biệt thêm 5. Thì mình thấy rằng cái việc mà phân phát theo điểm chiếm đóng này nó giống như trò chơi cướp cờ ở thực tế bên ngoài. Đó là liên minh nào hoặc là phe nào chiếm được nhiều cờ, chiếm được nhiều công trình hơn thì cái phe đó sẽ có cơ hội nhận được điểm số cao hơn, và từ điểm số đó sẽ là sẽ quyết định xem là liên minh nào là liên minh giành chiến thắng, phe nào là phe giành chiến thắng. Và ở đây chúng ta cũng có thêm một cái vùng gọi là vùng không vận.
Cái vùng không vận này nó giống cái vùng không vận ở bản đồ New York. Tuy nhiên là ở đây nó giới hạn cái số vé không vận khác nhau. Bản đồ New York là chúng ta sử dụng cái lệnh không vận thực tế của chúng ta. Còn ở đây cái vùng không vận của bản đồ biển này chúng ta sẽ tốn theo số lượng. Đối với bản đồ New York, khi chúng ta nhảy không vận vào các vùng khác nhau thì vẫn tốn một lượt nhảy vẫn tốn một số vé như vậy. Nhưng đối với cái bản đồ này, khi chúng ta thực hiện các lệnh không vận vào các vùng khác nhau thì nó sẽ có số vé khác nhau. Ví dụ như các bạn thấy ở hai cái vùng đang có ở trên màn hình là chúng ta chỉ tốn có một vé thôi. Nhưng nếu như bạn sử dụng cái lệnh không vận đó để thực hiện nhảy vào cái vùng này thì nó sẽ yêu cầu là 2 vé, 2 lượt. Hiểu như vậy cho nó dễ. Và khả năng là vào trong này thì nó sẽ tính khác đi. Đấy, nhảy sang bên này sẽ tốn là 2 lượt nữa này. Đây là 2 lượt này. 2 lượt. Còn ở bên này, trong này của mình thì trong cái khu đất của mình ở đây thì không xuất hiện yêu cầu số vé nhảy. Ở đây thì mình sẽ thực hiện mấy cái lệnh nhảy các bạn xem nó tốn cái gì. Mình sẽ thử không vận nhảy không vận ở đây. Thế là đang bị ngăn chặn không thể nhảy vào được đó. Và mình sẽ thử sử dụng không vận để sang vùng bên này xem có nhảy không nhảy. Ở đây là chưa mở. Mình chỉ có thể sử dụng lệnh không vận này vào phần đất của liên minh. Dạ, thế này thì khó nhờ. Đấy. Thế thì nếu như mình muốn di chuyển sang bên phía bên kia của bản đồ thì bắt buộc chúng ta phải bò bằng tay thôi, không có nhảy được ở trong bản đồ này. Và các bạn thấy đây là chúng ta còn có thêm một cái giới hạn nữa, lượt nhảy không vận ở này. Thì ở đây thì mình chỉ hiện lệnh không vận vào ô này thôi. Chỗ này liên minh đã xây dựng xong. Vậy là mình đã vừa tốn một lượt nhảy không vận này. Đấy. Và mình lại thực hiện lệnh không vận vào này. Như vậy là các bạn thấy là mình có hai cái điều kiện để thực hiện các lệnh không vận, đó là cái vé của mình gốc ban đầu và số lượt nhảy không vận được phép nhảy. Thì nếu như mà mình thực hiện lệnh không vận hết cái lượt này là khả năng là sẽ không thể nhảy được nữa. Đấy, thì cái số lượt hồi lại nó sẽ là 24 giờ chúng ta hồi được một lần, và sau này chúng ta sẽ có tối đa là 3 hoặc 4 lượt nhảy như vậy. Đây là một trong số cái sự giới hạn khiến cho trò chơi game này nó có tính chiến thuật cao hơn, nghĩ là như vậy. Ok, rồi thì trên đây là toàn bộ những cái phần tổng quan của bản đồ biển thành phố Quốc Lộ 4. Các bạn có câu hỏi gì bình luận nhé, thì mình sẽ làm thêm cái video clip liên quan đến phân tích các điểm chiến thuật trên bản đồ này, vị trí xuất phát và cách xây dựng bản đồ này như thế nào, và cơ chế chiến đấu cũng như là đánh nhau như thế nào. Có lẽ là video clip này nó đã khá là dài rồi nhá. Rồi, nếu như các bạn thấy hay thì các bạn like, share, subscribe. Show up.